Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 51, sau khi đằng Hóa Nguyên xuất chiến, lão ta đã bị Vương Lâm hành cho ra bã, ngay cả khi hiến tế toàn bộ đằng ra, lão cũng không thể làm gì. Lúc này, đúng vào khoảnh khắc Vương Lâm ra tay kết liễu đằng Hóa Nguyên, thì ở phía xa, một thanh âm đã vang lên quát: "Vương Lâm, dừng tay!" Nghe thấy thanh âm này, đằng Hóa Nguyên biết Phác Nam Tử đã tới, hy vọng sống của hắn lại mở ra thêm một chút. Phía xa, Phác Nam Tử nhìn Vương Lâm với ánh mắt tràn đầy lửa giận quát: "Ngươi chính là tên đệ tử của hàng nhạc phái năm đó sao?" "Đúng, thì sao chứ? Kẻ giúp đằng Hóa Nguyên tới một tên ta lấy mạng một tên." Phía xa, nghe những lời này, Phác Nam Tử tức giận. Ngay lập tức, hư ảnh khổng lồ của lão liền hiện lên pháp bảo. Sau đó, hắn ta liền đánh về phía Vương Lâm và công kích anh ấy. Đối diện với nó, Vương Lâm rất nhanh đã thi triển cấm thuật. Nhất thời, Mặc Long cấm chế tung ra, 4 hư ảnh rồng xanh lập tức lao về phía trước. Trong khoảnh khắc va chạm, 4 con rồng xanh liền bị pháp bảo kia cản lại. Thấy vậy, cực cảnh thần thức của Vương Lâm cũng liền phóng ra. Chỉ trong nháy mắt, những tia điện màu đỏ kia đã lao thẳng về phía Phác Nam Tử và công kích. Đối diện với thần thức phóng tới quá nhanh, Phác Nam Tử giật mình sợ hãi. Giờ khắc đó, lão chỉ biết đứng im chịu trận mà thôi. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc này, từ trên trời cao lại bất chợt xuất hiện một bàn tay khổng lồ đánh xuống phá tan thần thức của Vương Lâm. Sau đó, Lâm Dịch cũng liền xuất hiện, thanh âm vang lên nói: "Hủy đi đại kế trăm năm của ta, người thực sự chán sống." Nghe vậy, Vương Lâm sắc mặt vẫn lạnh tanh gằn giọng đáp: "Vương mỗ chờ ngươi đã lâu." Dứt lời, Vương Lâm hai tay liền kết ấn. Nhất thời, theo thủ ấn Vương Lâm kết thành, bên trong cơ thể anh ấy, giọt máu cổ thần cũng liền sáng lên. Ngay sau đó, lấy anh ấy làm trung tâm, một hư ảnh khổng lồ cũng liền hiện ra, mang theo uy áp vô cùng mạnh mẽ xuất hiện. Giờ khắc này đây, theo bàn tay Vương Lâm khẽ động, hư ảnh khổng lồ kia, bàn tay liền đập thẳng về phía Lâm Dịch đang lơ lửng giữa không trung. Thấy vậy, Lâm Dịch cùng Phác Nam Tử mặt đều biến sắc. Ngay lập tức, Lâm Dịch cũng liền dùng ra pháp bảo chống đỡ. Nhất thời, một cuộc chiến vô cùng dữ dội giữa Vương Lâm và tên hóa thần kỳ cũng liền bùng nổ. Khoảnh khắc đó, công kích giữa hai bên không ngừng đánh ra. Lần này, giao chiến, Vương Lâm dùng ra vô số công kích mạnh mẽ mà anh ấy chưa bao giờ dùng tới. Chỉ trong giây lát, từng đạo ánh sáng đã liền từ trên trời cao phóng xuống, đập thẳng vào Thông Thiên Tháp và phá tan pháp bảo của Lâm Dịch. Sau một hồi giao chiến, toàn bộ pháp bảo của Lâm Dịch vỡ nát khiến lão ta sợ hãi. Còn Vương Lâm điều khiển hư ảnh khổng lồ, anh ấy liền ập tới người tinh kia. Thế vậy, Lâm Dịch liền thi triển thần thông tiếp tục đón đỡ hư ảnh kia đang ép xuống. Thế nhưng, so với dự liệu của hắn, hư ảnh khổng lồ kia còn mạnh hơn. Bởi vậy, trong khoảnh khắc bị bàn tay khổng lồ kia áp bức, Lâm Dịch liền túm lấy cơ thể của Phác Nam Tử đỡ thanh mình một kích. Còn lão ta, thân thể lóe lên, liền quay đầu bỏ chạy, cứ thế để mặc Phác Nam Tử bị bàn tay kia ép nát, thân thể tiêu tan trong không trung. Chứng kiến Phác Nam Tử bỏ mạng, Lâm Dịch nhanh chóng lấy ra một tấm ngọc giản rồi bóp nát. Nhất thời, một vòng ánh sáng lóe lên bao phủ lão ta lại. Sau đó, lão biến mất ngay tại chỗ. Đến đây, hư ảnh khổng lồ sau lưng Vương Lâm cũng biến mất, dùng thân thức đảo quanh nơi này. Thế nhưng, Vương Lâm vẫn không phát hiện ra lão gia hỏa kia, có vẻ như lão ta đã rời khỏi Triệu Quốc. Tới đây, Vương Lâm vẫn lạnh lùng, nhìn đằng Hóa Nguyên nằm dưới mặt đất, anh ấy liền phóng người xuống đứng trước mặt hắn. Sau đó, xách thân thể đằng Hóa Nguyên lên, Vương Lâm liền kéo lê hắn ta dưới mặt đất. Đến khi lờ mờ tỉnh lại, đằng Hóa Nguyên sợ hãi vô cùng. Lúc này nhìn qua, gương mặt hắn đã chằng chịt những giọt huyết sắc trông vô cùng đáng sợ, người cũng chẳng ra người nữa. Cuối cùng, xách thân thể tinh kia lên, Vương Lâm cứ thế tức giận đập thật mạnh xuống mặt đất, khiến đằng Hóa Nguyên bay ra xa mấy chục mét. Tới đây, hắn ta lồm cồm bò dậy, thanh âm vang lên nói: "Không ngờ cơ nghiệp đằng gia của ta lại bị hủy trong tay một tên mao đầu tiểu tặc." Nghe vậy, Vương Lâm đáp: "Là chính ngươi hiến tế toàn tộc, đằng gia toàn bộ bỏ mạng dưới tay ngươi có thể lên đường rồi." Dứt lời, từ nơi đằng Hóa Nguyên đang nằm thoi thóp, một làn khói đen đã liền xuất hiện bao quanh cơ thể hắn. Ngay sau đó, Vương Lâm liền lấy ra linh hồn đám người hạch tâm của đằng gia rồi thả vào bên trong đó. Chỉ trong tích tắc, những oán hồn kia như những con dã thú lập tức lao đến người đằng Hóa Nguyên và vây lấy cơ thể hắn cắn xé. Giờ khắc đó, hai mắt đằng Hóa Nguyên đã trở thành một màu huyết sắc, xung quanh hắn, oán hồn đã vây kín lấy người. Cứ thế, lão ta bị phanh thây, thân thể cuối cùng chỉ còn lại là một đống tro tàn bị những oán hồn vây lấy. Tới đây, Vương Lâm vẫn lạnh lùng, nhìn đằng Hóa Nguyên nằm dưới mặt đất, anh ấy liền thu cơ thể của hắn ta lại. Sau đó, cưỡi chân lưng văn thú, thân thể cũng liền biến mất. Và liệu rằng tiếp theo Vương Lâm sẽ làm gì? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Tập 52 tinh nghịch đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.